Cơn ác mộng của Mỹ đã thành sự thật. Vào năm 2015, Iran đã ký thỏa thuận hạt nhân JCPOA với Trung Quốc, Pháp, Đức, Anh, Mỹ và Liên minh châu Âu EU. Trong đó, Iran cam kết cắt giảm chương trình hạt nhân và hạ cấp nghiêm trọng dự trữ uranium. Bù lại, Iran sẽ được dỡ bỏ các biện pháp trừng phạt, bao gồm dỡ bỏ lệnh cấm vận vũ khí sau khi thỏa thuận được thông qua. Kể từ hôm nay, tất cả các hạn chế đối với việc chuyển giao vũ khí, các hoạt động liên quan và dịch vụ tài chính đến và đi từ Cộng hòa Hồi giáo Iran, cũng như tất cả các lệnh cấm liên quan đến việc nhập cảnh hoặc quá cảnh qua các lãnh thổ của các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc trước đây đều tự động bị gỡ bỏ. Bộ Ngoại giao Cộng hòa Hồi giáo Iran tuyên bố hôm 18 tháng 10. Iran không cần có hành động đặc biệt nào vì lệnh cấm vận tự động được gỡ bỏ nếu Hội đồng Bảo an không thực hiện các biện pháp gia hạn hoặc bổ sung, tuyên bố viết. Tehran cho biết điều này cho phép các nhà chức trách tự do quyết định chính sách quốc phòng mới dựa trên các quyết định của mình. Vì thế, kể từ hôm nay, Cộng hòa Hồi giáo Iran có thể mua sắm bất cứ loại vũ khí và trang bị nào cần thiết, từ bất cứ nguồn nào mà không còn bị ràng buộc bởi các lệnh cấm. Việc mua sắm vũ khí mới sẽ dựa vào nhu cầu phòng thủ, và Iran cũng có thể xuất khẩu vũ khí phòng thủ tùy theo chính sách của mình, Tehran cho hay. Lệnh cấm vũ khí mà Liên Hợp Quốc áp đặt lên Iran chính thức chấm dứt hôm 18 tháng 10 năm 2020. Bộ Ngoại giao Iran cho biết đây là một thắng lợi lớn của quốc gia này. Năm 2018, Mỹ từ bỏ quan điểm hòa giải đối với Iran và rút khỏi JCPOA, bắt đầu theo đuổi chính sách cứng rắn đối với Tehran. Đầu năm nay, Mỹ đã cố gắng vận động để khôi phục các lệnh trừng phạt quốc tế đối với Iran, đặc biệt là việc gia hạn lệnh cấm vận vũ khí, nhưng tất cả các dự thảo nghị quyết cuối cùng đều bị bác bỏ. Iran móc hầu bao chi nhiều tỷ USD mua 4 kiệt tác vũ khí Nga. Việc Iran được tự do mua sắm vũ khí, đặc biệt vũ khí từ Nga, là điều Mỹ lo ngại bấy lâu. Hồi tháng 8, chia sẻ trong một cuộc phỏng vấn trên truyền hình, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cho biết Mỹ sẽ làm mọi cách để ngăn Iran mua khí tài quân sự nước ngoài sau khi lệnh cấm vận vũ khí hết hiệu lực. Iran sẽ không có cơ hội sở hữu hệ thống phòng không Nga và xe tăng Trung Quốc, cũng như mọi khí tài có khả năng gây nguy hiểm, bất ổn ở Trung Đông. Các nước vùng vịnh và Israel đều mong muốn điều này. Nó sẽ giảm nguy cơ đối với họ và bảo đảm an toàn cho người Mỹ, Ngoại trưởng Mỹ cho biết. Ngoại trưởng Pompeo cảnh báo Washington sẽ không ngần ngại cấm vận những quốc gia ngăn cản nỗ lực tái áp lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc nhằm vào Tehran. Nếu phát hiện bất kỳ nước nào vi phạm lệnh cấm vận hiện tại của Mỹ, chúng tôi sẽ buộc họ chịu trách nhiệm. Điều đó cũng được áp dụng với những lệnh trừng phạt của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ông nói. Ngay khi lệnh cấm vũ khí của Iran có hiệu lực, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo một lần nữa cảnh báo Mỹ sẽ trừng phạt bất cứ ai buôn bán vũ khí với Iran. Mỹ sẵn sàng sử dụng thẩm quyền trong nước để trừng phạt bất kỳ cá nhân hay thực thể nào đóng góp về vật chất nhằm cung cấp, bán hoặc chuyển giao vũ khí thông thường tới hoặc từ Iran. Hãng tin AFP dẫn lời ông Pompeo nói, đồng thời cảnh báo tất cả các nước tìm kiếm hòa bình và ổn định tại Trung Đông cũng như ủng hộ cuộc chiến chống khủng bố cần tránh mọi động thái buôn bán vũ khí với Iran. Theo Ngoại trưởng Pompeo, trong 10 năm qua, các nước đã kiềm chế bán vũ khí cho Iran theo các biện pháp khác nhau của Liên Hợp Quốc. Bất kỳ quốc gia nào hiện nay thách thức lệnh cấm này rõ ràng sẽ chọn cách châm ngòi cho xung đột và căng thẳng hơn là thúc đẩy hòa bình và an ninh, ông nói. Tuy nhiên, kể từ sau ngày 18 tháng 10, Iran đã được tự do trong các quyết định của mình. Về phần mình, bất chấp Mỹ, Nga tuyên bố sẵn sàng bán hệ thống S-400 cho Iran. Đại sứ Nga tại Iran, Levan Dezhakvaryan, khẳng định Nga sẵn sàng bán hệ thống phòng thủ S-400 cho Iran bất chấp những lời đe dọa kéo dài lệnh cấm vận vũ khí lên Tehran từ Mỹ. Nga cũng rất sẵn lòng tiếp nhận bất kỳ yêu cầu mua vũ khí nào từ Tehran sau ngày 18 tháng 10. Đại sứ Nga tại Iran chia sẻ thêm, Tehran hiện cũng đang biên chế 4 tiểu đoàn trang bị hệ thống S-300 của Nga. Ngoài S-400, còn nhiều những vũ khí công nghệ cao từ Nga có thể giúp Iran tăng cường phòng thủ trước các mối đe dọa, và Iran có thể sở hữu vũ khí này vào cuối năm nay nếu muốn. Đó là chiến đấu cơ đa năng Su-30SM. Không quân Iran được cho là yếu kém nhất trong các quân binh chủng của họ bởi năng lực chế tạo chiến đấu cơ của họ rất hạn chế, và hầu hết máy bay hiện đều đã cũ, lỗi thời, cần nhanh chóng được thay thế, bổ sung. Đây là phiên bản cải tiến mới nhất của máy bay chiến đấu Nga thế hệ thứ 42+, được sản xuất nhiều nhất. Một trong những tính năng chính của nó là khả năng cơ động siêu hạng trong không chiến, hỗ trợ phi công thực hiện các động tác nhào lộn khó trên không để tránh tên lửa kẻ thù. Su-30SM có thể triển khai tất cả các loại đạn tên lửa dẫn đường không đối không, không đối đất hiện đại và có độ chính xác cao của Nga. Mới đây, theo tờ Defense 24 của Ba Lan, sau khi được trang bị loại tên lửa hạng nặng không đối đất tối tân được chế tạo trên cơ sở tên lửa siêu thanh nhiên liệu lỏng KH-32, máy bay chiến đấu Su-30SM của Nga sẽ tăng đáng kể sức mạnh chiến đấu. Loại tên lửa mới sẽ giúp cho Su-30SM có khả năng thực hiện cuộc tấn công chính xác, tiêu diệt tàu sân bay của địch cũng như mọi loại tàu hộ tống trong biên độ từ khoảng cách cực kỳ an toàn. Quá trình hiện đại hóa các tiêm kích Su-30SM đang được tiến hành. Cơ số đạn lớn sẽ cho phép nó bắn trúng mục tiêu trên mặt đất và mặt biển ở khoảng cách lên đến 1.000 km. Theo tờ Komsomolskaya Pravda, về đặc tính kỹ thuật tên lửa có khả năng tăng tốc gấp 5 lần tốc độ âm thanh, tức là Mach 5, ở độ cao 40 km.
Đường kính của tên lửa là 90 cm, trọng lượng gần 6 tấn, nguồn cung cấp nhiên liệu cho phép bay được quãng đường lên đến 1.000 km. Được biết, Su-30SM được thiết kế để tiêu diệt các mục tiêu trên không cả ban ngày lẫn ban đêm trong mọi điều kiện thời tiết, cũng như để tấn công các mục tiêu mặt đất bằng cách sử dụng nhiễu chủ động và thụ động, kiểm soát không phận, phong tỏa các sân bay của đối phương ở chiều sâu phòng thủ lớn, tấn công các mục tiêu trên bộ và trên biển. Su-30 cũng có thể sử dụng để điều khiển các hoạt động tác chiến nhóm khi chiếm ưu thế trên không, tiêu diệt lực lượng tấn công bằng đường không của đối phương, cũng như thực hiện trinh sát trên không và tiêu diệt các mục tiêu mặt đất trong điều kiện thời tiết thông thường và phức tạp. Su-30SM có tầm hoạt động tới 3.000 km mà không cần tiếp nhiên liệu hay hạ cánh. Ngoài ra, hệ thống tên lửa phòng thủ di động Bastion của Nga là giải pháp bảo vệ bờ biển khỏi tất cả các nhóm tác chiến tàu sân bay, tàu chiến và tàu đổ bộ đang đe dọa Iran. Hệ thống Bastion được chế tạo với mục đích tiêu diệt các phi đội của hải quân đối phương ở khoảng cách xa tới 300 km, trong khi tên lửa chống hạm P-800 Onyx được thiết kế để tránh các hệ thống radar mạnh mẽ lắp đặt trên tàu địch. Dữ liệu về mục tiêu bị khóa ngay khi bộ não AI của tên lửa khóa mục tiêu, sau đó việc theo dõi qua vệ tinh không còn cần thiết nữa. Tên lửa có thể lao vào mục tiêu một cách độc lập, ngay cả trong điều kiện chiến tranh điện tử, khi các con tàu được trang bị hệ thống tác chiến điện tử làm mù tên lửa đang bay tới. Nhà phân tích quân sự Dmitry Safonov nói, một điều gây bất ngờ và cực kỳ khó chịu đối với tàu chiến của đối phương là khả năng tương tác của tên lửa Onyx. Tên lửa này có thể trao đổi thông tin về các mục tiêu và chuyển hướng khi cần thiết, bay với tốc độ 2.600 km/h. Mỗi chiếc có thể mang được 200 kg chất nổ, đủ để hủy hoại danh tiếng và lớp giáp ngoài của bất cứ tàu chiến hiện đại nào. Một hệ thống tên lửa Bastion gồm có 4 bệ phóng và chỉ cần 5 phút triển khai để chống lại một hạm đội của địch đang đến gần. Chúng có tổng cộng 24 tên lửa Onyx, trong đó có cả tên lửa dự phòng trong các phương tiện chuyên chở để tái nạp khi cần. Những tên lửa này có thể giúp Iran có đủ năng lực về hỏa lực để bảo vệ vịnh Ba Tư và mọi tàu thuyền đi qua. Thứ tư có thể là xe tăng T-90 huyền thoại. Mặc dù lục quân Iran khá mạnh, nhưng chừng đó là chưa đủ. Họ vẫn cần bổ sung thêm nhiều vũ khí có tính gian đe hơn. Vì thế, chiến tăng T-90 của Nga là sự bổ sung tuyệt vời. Sự lây liệm của T-90 qua thử lửa ở chiến trường khốc liệt Syria cho thấy không phải ngẫu nhiên mà nó đang là dòng xe tăng bán chạy nhất của Nga. Chắc chắn Iran thừa hiểu, chiến trường chỉ được giải quyết khi các bên trực tiếp đối đầu nhau trên bộ. Các đòn tập kích đường không rất quan trọng, nhưng không mang yếu tố quyết định thắng thua. Trước khi lệnh cấm vũ khí hết hiệu lực, Iran thực tế đã xem hàng trực tiếp tại Nga. Đồng thời cũng đã xuất hiện những thông tin về việc Tehran tiến hành đàm phán với Moscow để lên kế hoạch mua sắm ồ ạt nhiều loại vũ khí mới. Vì thế có lẽ không lâu nữa sẽ có những bản hợp đồng chấn động thế giới được công bố. Iran đã sẵn sàng móc hầu bao chi hàng tỷ USD. Vấn đề hiện tại chỉ còn phụ thuộc vào Nga. Liệu họ có dám đương đầu với những sức ép, lời đe dọa của Mỹ và phương Tây để tuồn những kiệt tác vũ khí cho Tehran hay không mà thôi. Mặt khác thì trên thực tế, Iran từ lâu vẫn tụt hậu so với các nước vùng vịnh được Mỹ chống lưng như Saudi Arabia và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE. Các nước đã mua hàng tỷ USD các loại vũ khí tân tiến của Mỹ. Để đáp trả, Tehran chuyển hướng sang việc tự phát triển các tên lửa đạn đạo. Lệnh cấm vận của Liên Hợp Quốc về cơ bản cũng không thể ngăn Iran chuyển vũ khí từ các loại đạn dược cho tới tên lửa đạn đạo tới quân nổi dậy Houthi ở Yemen. Iran phủ nhận việc vũ trang lực lượng Houthi, song các chính phủ phương Tây và nhiều chuyên gia về vũ khí đã nhiều lần nhấn mạnh mối liên hệ này. Theo nhà nghiên cứu Oliver Mayer, sau thất bại của Mỹ tại Hội đồng Bảo an, cộng đồng quốc tế cần làm việc cùng nhau để khôi phục sự thống nhất của cơ quan này và thúc đẩy một sự đồng thuận về hoạt động xuất khẩu vũ khí cho Iran, cũng như các nước Trung Đông khác. Ông Mayer nhấn mạnh, điều quan trọng cần làm là ngăn chặn nguy cơ leo thang những xung đột về cách diễn giải tình hình từ góc độ pháp lý sau ngày 18 tháng 10. Mâu thuẫn sẽ nảy sinh, chẳng hạn như Mỹ cấm việc vận chuyển vũ khí mà họ xem là trái phép, nhưng các quốc gia khác thì không. Mặc dù vậy, các chuyên gia quân sự của Avia.pro lại cho rằng Iran liên quan đến mối quan hệ hợp tác quốc phòng giữa nước này với Trung Quốc, bởi có nhiều thông tin cho thấy Tehran có vẻ đang để mắt tới các chiến đấu cơ thế hệ thứ tư và hệ thống phòng không của Trung Quốc. Với lợi thế về giá, Trung Quốc có thể sẽ đoạt lấy các hợp đồng cung cấp vũ khí cho Iran từ tay người Nga. Theo một số quan sát, thái độ lấp lửng trên của Iran không liên quan đến việc họ sẽ lựa chọn mua vũ khí của ai, mà Tehran đang thăm dò phản ứng của các bên khi lệnh cấm vận hết hiệu lực. Bởi Mỹ luôn lớn tiếng đe dọa sẽ trừng phạt thẳng tay bất cứ quốc gia nào dám bán vũ khí cho Iran, dù có lệnh cấm vận có được gia hạn hay không. Ở thời điểm hiện tại, có lẽ chỉ có duy nhất Nga và Trung Quốc dám bán vũ khí cho Iran, nhưng họ vẫn phải cân nhắc kỹ lưỡng thiệt hơn cũng như phản ứng của Mỹ về vấn đề này khi mối quan hệ giữa các bên vốn đã không mấy tốt đẹp. Nhân những diễn biến này, Bắc Kinh muốn lấn sâu hơn vào vấn đề Trung Đông bởi sự trỗi dậy của Trung Quốc ở Trung Đông ngày càng mạnh mẽ. Trung Đông cũng trở nên quan trọng hơn đối với Bắc Kinh trong những năm gần đây, không chỉ vì nhu cầu năng lượng của Trung Quốc mà còn vì tầm quan trọng của khu vực này trong sáng kiến vành đai và con đường. Chuyên gia Didier Chaudet trên trang Asialist nhận định, Bắc Kinh vẫn chưa đủ khả năng quân sự để nuôi dưỡng ảnh hưởng ở Trung Đông, nhưng Trung Quốc lại có một sức mạnh kinh tế đáng kể. Tại Trung Quốc, quan hệ đối tác chiến lược toàn diện được dành cho các quốc gia quan trọng nhất đối với các mục tiêu của Trung Quốc, trong đó phải kể đến Iran.